Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Thịt ức gà nó rất dinh dưỡng, nhưng mà thường nấu lên là nếu mình không biết cách nó sẽ dễ bị khô. Nhận được yêu cầu chia sẻ các món ăn với lại thịt ức gà. Hôm nay Vành Khuyên chia sẻ cho mình món ức gà trộn bắp cải hay là gỏi bắp cải thịt gà. Với cách luộc nè, cách pha nước trộn. Mình có thể làm món này khi nhà có tiệc, làm hôm trước và cất tủ lạnh. Hôm sau mình để qua ngày, nó vẫn không có bị ra nước. Và cách làm như thế nào thì Vành Khuyên mời cô bác anh chị em và các bạn mình coi hết video. Nếu thích cách Vành Khuyên chia sẻ thì bấm like và chia sẻ cho người thân, họ hàng, bạn bè cùng xem. Bấm đăng ký kênh để nhận thông báo khi Vành Khuyên có video mới. Với cách làm ngày hôm nay thì mình sẽ ra 2 món luôn. Bây giờ mình sẽ cùng bắt đầu. Ở đây Vành Khuyên có một cái ức gà 350g, mình cũng có thể làm thịt gà cũng được luôn. Rửa sạch, sau đó mình bắt một nồi nước và cho vô trong đây là 800ml. Cắt 4 lát gừng. Gừng nó vừa khử mùi, nó vừa tốt cho tiêu hóa. Cho luôn vô trong nồi. Một củ hành tây khoảng 100g, mình cũng cắt lát và cho vô nồi luôn. Củ hành với gừng sẽ giúp cho thịt gà nó thơm hơn. Trong nồi mình cho nửa muỗng cà phê muối. Mình sẽ nấu lửa lớn và chờ cho đến khi nào nước nó sủi tăm. Tức là nước lúc này nó đạt được khoảng 70-80 độ C đó. Mình cho thịt vô và cũng nấu lửa lớn luôn. Chờ cho đến khi nào nước sôi mình vớt bọt. Sau khi vớt sạch bọt xong thì mình sẽ hạ lửa xuống trung bình nhỏ. Bếp chính số mình khuyên để số 4. Mình luộc ở đây trong vòng 12 phút. Đây là cái bắp cải. Thường là mình khuyên hay làm bắp cải trái tim này nè. Nó giòn nhưng mà không có bị cứng. Bắp cải đá thì ăn nó không có ngon bằng. Hoặc là bắp cải khác cũng được. Hôm nay mình lấy 450g. Và mình sẽ lấy cái gốc bên dưới này nè, cho nó giòn. Còn cái lá mình sẽ làm món khác. Và mình bào nhỏ nhỏ, mỏng mỏng, từng cái sợi như vậy. Có cái bàn bào này thì mình khuyên bào nhanh lắm. Mình sẽ ăn gỏi thường xuyên. Rồi 80g cà rốt thì mình cũng bào sợi. Giống như vậy nè. Nước ngâm mình sẽ có 750ml nước. Nước càng lạnh càng tốt. Đây là loại giấm 5%. Cái giấm này mình khuyên thấy nó ngon. Tức là nó có 7 cái hương vị đó. Hoặc là mình có giấm nào cũng được. Miễn là có 5% chất chua là được. Mình lấy 80ml. Cho vô chung trong nước. Muỗng canh muối. Đầy. 3 muỗng canh đường. Mình khuyên múc đầy như vậy thì 50g đó. Sau đó mình sẽ quậy lên cho tan. Rồi mình sẽ cho ra luôn cái thau lớn lớn để mình ngâm. Trong đây mình khuyên cũng bào 80g hành tây. Hành tây trắng mình bào lát như vậy nè. Bắp cải với lại cà rốt thì mình khuyên rửa sạch. Sau đó mình cho chung vô để ngâm. Chừng khoảng 10 phút thôi, mình không có ngâm lâu. Bởi vì ngâm lâu nó sẽ xèo xuống đó. Rồi bây giờ thì gà của mình đủ 12 phút mình tắt lửa và ngâm tiếp thêm trong nồi 5 phút nữa. Nước trộn sẽ có 1,5 muỗng đường. Tương tự là 1,5 muỗng nước mắm. Mình lấy nước mắm ngon. Chanh thì mình sẽ vắt và lấy khoảng 1 muỗng canh nữa. Tùy theo cái độ mặn của nước mắm cũng như độ chua của chanh thì mình nếm lại. Nhớ là quậy thiệt là tan luôn. Rồi cho vào trong đây ớt bằm tùy thích. Mình khuyên cho ớt không có cay. Với lại nửa muỗng canh tỏi bằm. Trộn lại rồi mình nếm nè. Chua chua, mặn mặn, ngọt ngọt. Gà sau khi ngâm đủ 5 phút rồi, mình lấy đũa kiểm tra. Xăm vô mình thấy nó chín, tức là nó không có bị ra máu hồng đó. Như vậy. Mình lấy một cái tô nước lạnh hoặc là nước đá lạnh mình ngâm vô cho nó trắng, đồng thời là giúp cho cái thịt nó không có bị mềm nhũn đó, nó không có bị sát.
Để ở đây mình chờ cho nguội. Thau bắp cải ngâm lúc này mình sẽ đập cái nước đá lạnh mình cho vô mình ngâm chừng 5 phút nữa. Cái bước này giúp cho bắp cải nó giòn hơn. Rau răm thì mình khuyên tự trồng. Cắt rau răm mình sẽ cắt chừa như vậy nè, gần sát gốc á. Cô bác anh chị em và các bạn thấy tốt ghê chưa? Mình chỉ trồng rồi sau đó cứ ăn chừa cái gốc lại đó, mình lại găm xuống nữa thì mình sẽ được một vườn rau răm. Rồi thịt gà bây giờ nó nguội rồi, mình sẽ xé nhỏ ra tùy thích. Và thêm một bí quyết giúp cho thịt gà thơm ngon đó là mình cho hành phi vô. Sau đó mình sẽ trộn đều. Bắp cải sau khi mình vớt ra, lấy tay mình vắt nhẹ cho nó ra hết nước á. Như vậy, ráo và khô như vậy nè. Rồi mình cho ra cái thau để mình trộn luôn. Gà cho vô. Rau răm mình lấy khoảng nắm tay nhỏ nhỏ và cắt nhuyễn ra, giống như mình khuyên ở đây. Có thể nêm rau quế hoặc là rau húng lủi cũng được nữa. Nhưng mà thịt gà thì rau răm là ngon nhất. Mình cho và chừa lại chút xíu để mình cho lên trên. Ngay cả nước mắm cũng vậy nữa. Mình cho và mình chừa lại chút xíu để chút mình chấm đó. Rồi hành phi. Sau đó thì mình trộn đều lại. Như vậy là xong rồi. Một món ngon. Cái này gọi là gỏi gà bắp cải. Nhưng mà thêm một bí quyết nữa, đó là mình khuyên cho vào đây một muỗng canh dầu hành phi. Cái này sẽ giúp cho gỏi mình để qua ngày mai nó cũng không có ra nước nữa. Nếu như mình muốn trộn để cho ngày mai thì mình sẽ không có cho rau răm. Mình trộn xong mình cho vào trong tủ lạnh, đậy kín lại. Hôm sau mình mới cho rau răm. Khi mà mình múc ra, nếu mình thấy nó có một chút xí nước á thì mình bỏ đi. Đừng có múc nước ra. Gỏi trộn như vậy á, thì nó vừa giòn ngon, không có bị ra nước, và đồng thời nó không có bị khô, quá khô nữa. Hành phi mình cho lên trên. Như vậy là mình ăn được rồi. Rồi mình cắt ớt sợi mình cho lên. Và gỏi của mình nè, ngon ghê chưa? Đã xong một món ngon. Gỏi gà trộn bắp cải hay là gỏi gà bắp cải. Mình khuyên sẽ thêm một bước nữa để cho mình có thêm một món ngon. Đó là mình sẽ lấy xà lách, bánh tráng nữa mình cuốn nè. Mình khuyên thấy cái loại bánh tráng này là ngon. Nó dẻo. Và cái cách mà cuốn để cho nó không có dính á, thì cô bác anh chị em và các bạn có thể nhìn lên trên góc phải màn hình. Mình khuyên có chia sẻ cái món hôm trước mình đã làm đó. Cái cách này sẽ giúp cho gỏi cuốn hay là gỏi bắp cải cuốn để mình để qua ngày nó cũng không có bị dính nữa. Mình khuyên đã cuốn ra, bây giờ chấm ăn nè. Giòn thơm. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình mình có thêm món ngon. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.